đến với chương trình Yêu Là Cưới. Chúng ta sẽ đến với hai cặp đôi của ngày hôm nay quý vị nha. Em mới gặp Nhung đang ngồi trên cầu. Hả? Cầu đó cũng thường xảy ra những chuyện đó. Trời, có tụi nó chơi là có thiệt luôn với miệng. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Xin mời hai bạn tự giới thiệu về mình đi ạ. Dạ, em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em tên là Nguyễn Minh Trung, sinh năm 90, nghề nghiệp làm tóc. Em tên là Cẩm Nhung, em sinh năm 91, em làm tóc nữ. Hai bạn đều làm tóc hết luôn. Dạ, Vậy đúng có rồi. làm chung với nhau không? Hiện tại là em ở dưới Vĩnh Long rồi. Còn em là ở thành phố. Là yêu xa. Dạ. Rồi sao hai bạn quen nhau? Hai đứa em cùng ở dưới quê, cùng chung huyện, chung xã luôn. Rồi quen như thế nào, quen cơ hội như thế nào? Ngày hôm đó là em đi làm về, em mới gặp Nhung đang ngồi trên cầu. Hả? Cầu gì? Cầu Vũng Liêm á. Dưới miền Tây nhiều loại cầu lắm. Đang ngồi trên cầu Vũng Liêm. Cái em mới thấy Nhung ngồi một mình rồi em mới em hỏi nhưng không thèm trả lời luôn, giống như là cầu làm gì sao em? ta trả lời được, tự nhiên cái bạn không biết người lạ quắc à. Dạ, cái cũng suy nghĩ đắn đo. Xong rồi cái cũng suy nghĩ lâu, cũng lâu lắm. Tại vì em ngồi ngay cầu thì người ta thấy lạ lạ, em ta sợ em nhảy cầu. em cũng sợ chị. Nó có nhiều người qua lại không? Dạ lúc đó là cũng 7-8 giờ tối. Đúng rồi, phải lo chứ. Tại vì ở nơi đó cầu đó cũng thường xảy ra những chuyện đó. Trời, có tụi nó chơi là có thiệt luôn với miệng. Là mục đích em dừng lại hỏi là với mục đích đó hay là với mục đích để cua gái, hay là mình cũng lo lắng không biết là một phần á là em cũng lo và một phần em cũng muốn, tại vì trước đó em đi chợ hàng ngày em có gặp Nhung. Hay là biết trước nhau có rồi? biết rồi. Em chỉ biết thôi nhưng mà chưa có cơ hội để làm quen. Tình cờ bữa đó cái em mới làm gan, em lại làm quen đại. Rồi còn em trả lời là lý do tại sao ngồi trên cầu 7-8 giờ tối? Dạ, tại vì em đi làm, công việc của em là đi làm về hơi tối, cỡ khoảng 6-7 giờ, trễ nhất là 8 giờ mấy. Nhưng mà lúc đó thì đường nhà thì nó hơi xa, với lại ban đêm nó cũng sợ lắm, cái ngồi đó đợi cha ra rước về. Chứ không có ý định gì dạ đúng trơn đúng không? Dạ, chứ không có ý định gì hết trơn. Ấn tượng đầu tiên gặp bạn trai là như thế nào? Em thấy anh này hả, sao mà ngộ vậy, không biết á hả là có ý đồ với mình không hay là chỉ làm quen mình thôi. Cái cũng suy nghĩ, cũng đắn đo, xong rồi cái họ mới trả lời là em đứng đây chờ đợi cha em ra rước. Ngoan, không có chờ đợi anh chàng nào ở đây nữa, mình cũng yên tâm. Bắt đầu là em mới hỏi thăm, xin số điện thoại. Xin cái cho liền vậy đó hả? Một hồi mới cho anh. Bao lâu sau thì bắt đầu mới là tỏ tình? Dạ là khoảng 1 tháng sau. 1 tháng sau tỏ tình như thế nào? Nhung này á, trong lòng em cũng có ý định là tỏ tình. Tỏ tình với em, anh nói là mình nắm chặt tay nhau hả, đi suốt quãng đời còn lại hay không. Cái mới vô nói gì liền luôn. Cái em mới suy nghĩ, cũng hồi hộp lắm, thấy cũng thật lòng, cái em mới là đồng ý. Dạ. Cũng thuộc loại dễ nè, mới có 1 tháng 1 thôi đó. Mới vừa làm quen là qua ngày sau là đưa em về nhà rồi. Là muốn cho cha mẹ biết mặt, cha mẹ chịu là mới cho quen. Là đưa về cha mẹ chịu luôn hả? Chỉ có một vấn đề là cho em nhỏ Nhỏ con, sợ là anh không có gánh vác được cái gia đình. Lúc đó anh ốm lắm, rất là ốm so với bây giờ. Bây giờ là đỡ hơn rồi. Dạ, đỡ. Hồi đó có 49 kg. Chút nữa mình sẽ đào sâu cái vụ phụ huynh. Bây giờ mình vẫn đào sâu tiếp tục cái vụ là hôn nhau. Tỏ tình rồi đúng không? Chừng nào mới hôn nhau nụ hôn đầu tiên? Lúc mà tỏ tình xong, ăn kem xong, trên đường đi về nhà. Cũng là ngày hôm đó luôn. Ngày hôm đó luôn. Em quyết định luôn mà. Rồi cái đi về gần tới nhà rồi, về gần tới đầu đường vô nhà. Chưa có cơ hội nào hết. Chưa có cơ hội. Sắp tới nhà rồi. Nhìn thấy một cây mè lớn, cái Nhung em thắng lại, cái Nhung chồm em chồm lại phía trước, cái anh quay qua em anh hôn một quay cái. qua anh hôn nhau. Hôn thế là hai người môi chạm môi. Rồi nụ hôn nó kéo dài bao lâu? Ê, ngồi trong xe mà vậy mà ngồi trên xe môi chạm môi hả, là quẹo cái cổ luôn á. Dạ. Đâu làm thử. Ủa, bạn chờ mình, bạn chờ mình tính làm gì? Ngồi trước nè, đó hai người thắng nhau nè. Sao được, cái thế nó khó lắm. Giờ ôm eo nè. Bạn này Quay lưng lại, bạn quay lưng lại. ngồi hai bên, Đúng rồi. ngồi bên. Dạ, ngồi hai bên. Ngồi hai bên rồi, có đi đang ngồi hai bên. Hai bên rồi làm sao? Nhung em mới thắng lại, Nhung chồm lên trước. Chồm coi, chồm coi. Chồm lên.
Ủa mà nhanh vậy thôi hả? Dạ cũng được cái chốc vậy khoảng 2 giây chị. Vậy là nó không có liên quan gì tới cây me hết trơn á. Có ngồi với cây me đó để mà ngồi xe đó, cây me nó che lại cũng đỡ. Có nghĩa là vẫn ngồi trên xe thôi nhưng mà có cây me nó che thôi. Dưới tay Dạ. nè. À, vậy lấy cây me nó làm cái chỗ kỷ niệm. Rồi kỷ niệm tình yêu còn cái câu chuyện nào hấp dẫn nữa không? Đó là tụi em quen cũng được hơn 1 năm. Nhưng bắt đầu có dự định lên Sài Gòn để mà Bắt đầu đi Sài Gòn ha, yêu xa. em mới suy nghĩ là hai đứa sắp xa rồi nhưng mà chưa có cái niềm tin gì hết. Bữa đó em mới suy nghĩ là mình sẽ cầu hôn. Vào cái Cầu ngày lên. Tết Trung Thu á, em mới hẹn Nhung đi chơi Trung Thu, đi đến quán. Sẵn đó em có chuẩn bị một cái bánh Trung Thu lớn như nè, đèn cày nữa. với một cặp nhẫn nữa Có cặp nhẫn, cầu hôn. tặng cho em để mà có thể giữ được cái hả mối quan hệ ở nơi xa, có thể gìn giữ được tình cảm của chúng ta. Anh mới lấy nhẫn ra và hả anh kể đi. Mới nói như này nè, em bây giờ á, em chấp nhận tiến xa hơn với anh nha. Em nhận lời làm vợ tương lai của anh. Là Nhung gật đầu, Đeo nhẫn vô. rồi em mới đeo nhẫn vô. Nhẫn giờ còn đeo không? Nhẫn còn. Đâu? Ở đây. Là cặp nhẫn đó đó Còn hả? ta mới lên đây chứ. Hỏi chứ. Rồi nhưng ủa mà tự nhiên tại sao em lại quyết định đi lên trên này? Em lên là em có bàn với ảnh không hay là em tự quyết định? Dạ em cũng bàn, mới ban đầu thì em cũng bàn nhưng mà anh này thì ảnh không có Chịu. đồng ý, ảnh không có chịu. Quyết định luôn. Anh nói là hả đi xa có nhiều vấn đề lắm hả? Có thể là thường ai cũng nói là đi xa sẽ tình Sao mà cảm cách nó lòng. sao mà cách lòng. Rồi mỗi đứa một nơi như thế này thì sẽ khó giữ được cái tình cảm lắm. Trong khi đó hai đứa chỉ mới quen nhau 1 năm mấy thôi. Rồi cái em cũng suy nghĩ nhưng mà quyết định cuối cùng của em là thôi bây giờ em cũng muốn đi để mà em có thể phát triển được sự nghiệp của em, có thể làm cho cái tay nghề mình cứng hơn. Bắt đầu yêu xa tới nay là bao lâu rồi? Dạ yêu Khoảng xa 2 năm. Cả khoảng 2 năm mấy. Có nghĩa là tụi em 3 quen năm nhau mấy. hơn 3 năm rồi. Có những khó khăn gì khi mà mình yêu xa? Cách biệt về Địa lý. Địa lý. với lại công việc của hai đứa á chị. Hai đứa em làm không có thời gian được nghỉ. Lâu có khoảng 3-4 tháng mới về được một lần. Trời ơi. Nếu mà em nghỉ thì khoảng chừng 1 tháng mấy đến 2 tháng em mới nghỉ được. Mình nghỉ thì mình sẽ bị mất khách. Rồi làm cách nào để hai bạn giữ cái tình yêu với nhau, ràng buộc nhau, có khó Đâu có thời không? gian Cách dành cho nào? nhau đâu. Hồi đầu tiên là hai đứa em có đưa ra một cái cam kết, hễ mà người nào đi đâu làm gì, dù nhỏ hay lớn cũng phải cho người đối diện còn lại biết. Rồi. Nhưng mà yêu xa khó lắm, mà đặc biệt là các bạn rất là bận rộn rồi, coi như là xa Dạ. nhau. Rồi lỡ như mà trên đây lỡ như đối phương có gặp gỡ một ai đó Có thì biến cố sao? gì không? Ghen tuông gì không? Biến cố ấy thì là chỉ hồi lúc ở dưới quê thôi. Cái ngày đó anh Trung này mới vô nhà em chơi. Rồi cái trong khi đó vô tình cái điện thoại em đã bị hư đi. Cái hai đứa mới đổi điện thoại cho nhau, là ảnh sẽ giữ điện thoại của em để sửa, còn em cũng sẽ giữ điện thoại của ảnh. Tối em mới lên Face, em mới vô tình em mới lướt Face của anh đi. Cái em mới thấy đọc một cái tin nhắn của cái người yêu cũ, nhắn gì nè: chồng ơi, chồng có khỏe không? Dạo này chồng thế nào rồi? Lúc đó là em rất là nổi giận, em muốn quăng cái điện thoại luôn. Nhưng mà suy nghĩ lại phải kìm nén lại cảm xúc để hỏi rõ sự việc coi xem như thế nào. Rồi cũng ráng đợi tới ngày hôm sau. Ủa chứ lúc đó em không có trả lời cô đó hả? Em đang giữ điện thoại em không có trả lời luôn hả? Dạ Lúc đó không. là em với người đó nhắn tin qua lại lâu rồi. Chị hiểu cái đọc tin nhắn cũ thôi. Dạ phải đúng không? rồi, vô tình em Tin nhắn có cách nghĩa đó là chắc mấy ngày chị. chưa xóa kịp hay sao. Có mấy ngày thôi mà. Nhưng theo như chị là chị vô chị trả lời bà xã em làm gì đó để thử coi bên kia mồi á, thả mồi coi bên kia có dính không. Lúc đó là em nổi Đúng giận quá. lên nè, giận lên là Không biết cơn gì giận nữa. lên là không có thể nào mà trả lời được trơn. Phải ghim, phải để đó, phải ghim, phải để Ghìm đó. mà để qua tới ngày mai. Dạ đúng Rồi rồi, xử phải lý ghim sao? lại. Sao mà em ghim được cái ngày hay? Dạ thì Cái bản tính ghìm hay lắm anh. Rồi sao nữa? Rồi qua ngày hôm sau em bùng nổ. dạ đúng rồi, em gặp anh là em bùng nổ liền, không có chờ đợi giây phút nào nữa hết. Trời, chia tay lâu chưa mà còn xưng chồng vợ? Dạ chia tay cũng lâu, 1 năm mấy 2 năm vậy. Còn tình ý gì với nhau không mà còn nhắn tin qua lại? Còn nghĩa thôi chị. Hả? Rồi lúc đó làm sao? Cuối cùng lúc đó là có chia tay gì không hay là như thế nào?
Dạ không có chia tay. Rồi em mới qua em giải thích mấy năm trời xưng hô như vậy cái đổi lại nó cũng hơi bị nhượng miệng. Cho nên là trả lời lại là vợ chồng luôn, trả lời lại là chồng cũng khỏe. Dạo này vợ được mấy đứa con rồi. Hỏi thăm vậy Vậy thôi thôi. là giận nhau vậy thôi, là Coi như là không giải có- thích vậy là thôi. Cũng năn nỉ dữ lắm. Rồi ngược lại có khi nào em ghen cổ chuyện của cổ không? Có trước đó thôi. Cũng ở dưới luôn. Rồi. Bạn này làm gì? Cũng có anh này anh nọ điện thoại tới điện thoại lui. Cái cũng bữa đó cái đưa điện thoại gì cho em giữ. Đâu hai người cứ đưa điện thoại cho nhau giữ làm chi vậy, cho lòi ra Tại sự vì- cố hoài vậy? Cái anh đó mới điện thoại tới. Cái em mới bắt máy lên. Em alo. Tắt máy mất tiêu. Rồi là em mới Hỏi bắt đi. đầu về em làm việc với con này liền. Ai vậy? Người đó là ai vậy? Có tình ý gì không? Những người cu cẩm em thôi. Chứ cũng không có tình ý gì. Vì là 2 năm yêu xa là không có vấn đề gì hết. Có câu chuyện nào dở khóc dở cười giữa hai bạn nữa không? Bạn trai em có khó tính không? Dạ, ảnh khó tính lắm chị. Hồi lúc mới quen á là ảnh đề ra những cái vấn đề chẳng hạn như là khi mà em đã chấp nhận làm người yêu của anh á thì em không được mặc đồ hở hang, không được mặc quần đùi, không được mặc đầm hở lưng. Sao vậy? Ta mặc gì ta đẹp chứ mắc mớ gì? Đại loại là vậy á. Lý do tại sao Nói vậy? đi. Em không biết nữa chị. Tại vì tính em đó dở vậy chị. Ảnh giống như là ông cụ non vậy chị, già lắm, già chút tuổi. Ủa, phụ nữ như đôi lúc người ta miễn ta mặc sao ta thấy đẹp này kia thôi, chứ tự nhiên mắc mớ gì cấm cản ta tùm lum. Tại vì phụ nữ mặc thấy đẹp mà mấy thằng khác thấy thèm. Đúng rồi đó. Đi ra ngoài nhìn thấy ánh mắt người ta nhìn vào là em chịu không được. Bao giờ thì mới có cái kế hoạch kết hôn? Kế hoạch kết hôn của em là vào tháng 11 năm nay. Âm lịch hả? Tháng 11 âm lịch năm nay. Mọi thứ đã chuẩn bị hết chưa? Tụi em còn cái gì Còn khó khó khăn khăn từ không? đây đến đó nữa không? Em hiện tại em đang chuẩn bị để mà lo nhà. Nhà với quê á? Nhà dưới quê. Nếu mà kết hôn là bạn là về lại Vĩnh Long mà. Dạ đúng rồi, em sẽ về Ở tay quê. nghề ngon lành rồi. Yêu nhau xa cũng 2 năm trời. Mình phát hiện hết những cái tật xấu của nhau chưa? Hay là mình muốn đối phương phải thay đổi điều gì để xây dựng cái mái ấm gia đình? Tật xấu thì có chị, lì lắm. Với thêm sao? một vấn đề á là thích một món gì, muốn ăn một món gì á, phải nói là lúc mà ăn chưa được á, ngủ cũng mớ nữa, kêu Trời tên đất ơi. món ăn luôn. Kêu tên món ăn luôn? Dạ. Mà thường là thích ăn những món gì? Hồi lúc trước á thì thích ăn những cái món nước chẳng hạn như là bún mắm, hủ tiếu khô. Không Cũng ăn được là đơn buổi giản. tối cứ ngủ. Ăn mắm anh. Lúc ở với mẹ, chỉ nghe mẹ kể gì đó, lì như là em nói không có nghe. Nói gì mà không nghe, nói đúng mới nghe chứ. Em thích tóc dài, em nói đừng có tắt tóc nha. Rồi em nói mấy bữa sau cắt ngang mất tiêu. Thôi. Rồi đó giờ có mặc áo đồ hở hang lần nào chưa? Có, em hở em thấy là em la. La rồi nhưng mà vẫn mặc, mua rồi Vẫn mặc mặc. thôi. Khi mà Tới không chừng có em anh hẹn này rồi á. thì em mặc. Bởi vậy thế chứ em cấm làm chi mất công. Không cấm á thì lúc đó cổ mua cổ mặc với em. Còn bây giờ em cấm thì cô lén, không có em cô mặc cô đi bình thường. Không có nên như vậy. Cấm đoán riêng tư phụ Với nữ lại người ta á, làm đẹp mà. Ở dưới quê cũng khó lắm chị. Người ta thấy cái hình tượng đó người ta sẽ nói. Tao đánh giá đúng không? Đánh Quê giá. gì em ơi, cái đó là em gia trưởng em nói vậy, chị tiện cũng ở dưới quê chị thấy là cũng bình thường. Quê vậy còn hơn thành phố nữa, quê cái gì. Và Rồi bây giờ em mong muốn cổ thay đổi cái gì? em chỉ muốn bớt lì lại thôi. Tật xấu của anh là cái gì? Tật Hai. xấu của anh là ảnh khó tính như đinh già Rồi, chị trước thấy tuổi rồi. vậy đó, rồi không có được thoải mái, giống như là cấm cản đủ thứ vậy. Em với lại cái tật ảnh ngủ quên, anh hay ngủ quên nhiều khi đang nói chuyện điện thoại xong rồi cái em nói chuyện cả buổi luôn, sao nghe em re vậy ta. Dạ, có thể đang nói chuyện gù gù em ngủ hồi nào không hay. Rồi em mong muốn anh thay đổi điều gì nữa không? Em mong muốn là anh sẽ ít khó tính hơn, rồi có thể sống thoáng hơn một chút xíu. Em sẽ có thể tự nhận thức được là em nên làm cái gì và mặc những cái gì thì sẽ hợp. Chắc tại em tiếp xúc với người lớn nhiều quá cho nên. Đừng có đổ thừa. Rồi ngày hôm nay hai bạn còn muốn nói điều gì với nhau, còn muốn gì nữa không nè? Anh có một món quà cho em. Đây là một cái vòng tay anh muốn tặng cho em. Mình sẽ mãi nắm chặt tay nhau đi đến suốt cuộc đời này nha. Dạ em đồng ý. Xích tay đó cưng. Còn đây nữa. Nữa hả? Anh biết đó. Hàng ngày em đi làm tiếp xúc với hóa chất nhiều. Anh có món quà này sẽ bảo vệ đôi tay của em. Vaseline rồi. Thoa vô xoa tay.
mua lotion nữa, tối sức nữa. Em không có biết nói gì hơn là em sẽ cố gắng ngoan hơn xíu, nghe lời xíu để có thể nhận được cái tình cảm từ anh. Trước mặt chương trình em muốn nói với cha mẹ, chúng con cảm ơn cha mẹ hai bên đã luôn ủng hộ chúng con. Chúng con hứa là sẽ không để cho cha mẹ phải buồn lòng. Cha mẹ gia đình hai bên khi mà xem chương trình và nghe hai bạn rất là nghiêm túc đứng và hứa như vậy thì chắc là cũng sẽ yên lòng. Chúc phúc cho hai bạn cố gắng nha, cũng Dạ, rất là em đẹp cảm đôi. ơn. Giờ nghề nghiệp ổn định rồi, giờ là chỉ ổn định kinh tế, kiếm tiền sinh con đẻ cái thôi. Dạ. Chúc mừng hai bạn. Dạ, em cảm ơn. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của Yêu Là Cưới. Và đây là những món quà các bạn có thể đem về nhà. Đầu tiên đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Chúng tôi còn có một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ Allen. Bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và ngoài ra là 3 bình sữa của chương trình đang chờ đợi các bạn. Rồi, mời hai bạn. Quay đi nào. May mắn lên. Rồi, sắp rồi. Sắp rồi. Bình sữa kìa. Và các bạn sẽ nhận được về cho mình là một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Mình chúc mừng hai bạn. Chưa in thiệp cưới đúng không? Dạ. Rồi vậy là có in thiệp cưới rồi ha. Dạ. Rồi, Chúc mừng hai bạn. Cảm ơn anh chị. năm hạnh phúc. Quen nhau tới giờ phút này là bao lâu rồi? Dạ mới 2 tháng rồi chị. Ủa nãy giờ kể chuyện quá trời chậm chậm mà mới quen nhau 2 tháng à hả? Dạ. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chào đón cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin Xin mời. mời. Rồi, hai bạn giới thiệu về mình đi ạ. Em chào chị Cát Tường, em chào anh Quang Bảo và xin chào quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, em là Nguyễn Quốc Khánh, em quê ở Nghệ An. Dạ, em đang làm công việc là thử kính. Rồi. Dạ em xin chào chị Cát Tường, em chào anh Quang Bảo, em chào toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Lê Thị Mộng Thắm, em nay 24 tuổi. Em buôn bán online tại nhà. Bạn này là quê ở Nghệ An. Mà nhưng mà sinh sống hiện ở giờ đây. mình cũng là vô đây sinh sống ở đây đúng không? Làm việc ở đây. Hiện tại là em đang sống tại Củ Chi chị. Củ Chi qua Cần Giờ là gần không? Em chạy 2 tiếng, bạn em chạy 3 tiếng. Ủa gì em chạy 2 tiếng mà bạn em chạy 3 tiếng là sao? Bạn em chạy chậm lắm, chạy mà nó giống như rùa bò. Cơ duyên nào gặp nhau? Chị của em có cũng ghiền cái trang Bạn Muốn Hẹn Hò Online á. Thì chị của em có nói là tại sao em không có lên trang đó là để tìm một nửa còn lại cho mình. Lướt Facebook á, bạn Thắm có đăng hình lên thì em cũng vào em có bình luận á. Cái lần gặp đầu tiên á là do em giận rồi chia tay, xong rồi mới gặp. Lúc đó là bạn em nói là cho anh mượn cái hình em làm ảnh nền điện thoại. Xong cái em nói giỡn là thôi vậy anh lấy hình em làm ảnh nền, anh có dám lấy hình em làm ảnh nền Facebook không? Thấy anh nói là dám. Xong rồi từ đó là hai đứa nói chuyện qua lại mới quen. Rồi up cái ảnh nó lên thì bạn bè của ông này là nói vô bình luận á, nói sao mới thấy quen nhỏ kia mà sao nay nhỏ này, thì nhỏ kia đâu, rồi này kia nọ. Xong cái em có hỏi ủa chị đó là cái người đó là ai? Nó nói là hỏi chia tay, em hỏi chia tay chưa, nó chia tay này 1 năm rồi. Nhưng thật ra là mới tin. Mới chia tay này 1 tháng. Xong rồi em cũng tin, em nói là có thiệt không, chia tay 1 năm không? Ông nói là chia tay 1 năm. Em nói là em ghét nó xạo lắm á. Ông nói anh không nói xạo gì hết á. Xong rồi cái vô nói chuyện cũng qua lại cái cuối cùng lộ ra là mới chia tay 1 tháng. Mà chia tay luôn. Dạ em chia tay. Em nói chia tay rồi xong năn nỉ, khóc, lóc rồi chết. Anh có thể nguyện làm gì em tất cả nhưng mà em đừng chia tay anh. Mà lúc đó chưa gặp mặt. Dạ. Rồi chết luôn. Dạ. Wow. Ghê vậy. Em ghét con trai vậy lắm luôn á. Ba mẹ anh nuôi anh lớn, ba mẹ anh dạy dỗ anh, thì tự nhiên anh được gì một người con gái mà chưa gặp mặt, chưa như thế nào hết, anh rồi chết là cái người đó là em không thể nào mà Không chấp nhận được. Dạ. Anh xin lỗi tại vì anh thương em quá, rồi anh này kia nọ. Rồi sao gặp mặt? Chưa gặp mặt. Nói chung là lúc đó năn nỉ cũng cảm thấy mũi lòng á. Rồi xong rồi cái nếu mà anh dám chạy thì giờ anh chạy xuống đi. Cái đợt đó cũng chạy xuống, chạy từ trên đó chạy xuống 3 tiếng mấy luôn. Rồi xong năn nỉ gì thôi rồi chung cũng quen lại. Ủa mà sao yêu nhau sống chết mà tại sao một thời gian là không xuống gặp mặt mà tới lúc đòi chia tay mới xuống gặp mặt? Hả? Tại sao Không, vậy? tại mới quen rồi. Mới quen làm gì mà sống chết ghê vậy? Bởi vậy em mới nói là Hay là xạo hay là cái chiêu của em xưa giờ ai em cũng vậy? Dạ không chị.
nói vậy sao tao trả lời? Ủa nhưng tôi chưa gặp mặt lần nào mà sống chết như vậy trời. Mà tại sao sống chết rồi sau đó giờ không chạy xuống thăm người ta? Bây giờ con vậy tao cũng không có dám nói đâu. Tại vì là lúc đó là một cái duyên á, một cái duyên để bọn em gặp nhau. Mình cảm thấy là không có thể xa rời được cô ấy. Bạn em có nói là mình không hợp nhau rồi mình chia tay cái này kia á, thì em có năn nỉ cô ấy nếu mà em thích cái gì á thì anh mua cho em cái đó luôn. Đang nhắn tin cãi nhau á, ổng đang gắn kính cho cái nhà kia, xong rồi đập tấm kính luôn. Đền 15 triệu. Trời Đập ơi. tấm kính, em nói ủa đâu có đáng đâu mà làm gì chi, vậy tiền đâu phải làm, cũng mồ hôi nước mắt ra, cũng cực khổ làm ra. Lúc đó là vậy. chưa gặp nhau nữa nè. Dạ, đúng rồi. chưa Tốn gặp. 15 triệu. Có mua gì quà gì tặng bạn gái không? Hay đi xuống khơi khơi vậy thôi? Dạ thì em xuống khơi vậy chị, vậy chị. Còn Thay vì cái tiền đập tấm kiến đền 15 triệu đó để dành tiền để mua đồ cho bạn gái ý nghĩa hơn không? Rồi sau đó là khi nào hôn nhau? Vui buồn, Hả? đau khổ hay cười tươi gì đó. Hôn nhau nắm tay là em chủ động hết. Biết rồi, bạn này chậm gì biết khi nào mới tới. Ổng nhát lắm. Đi sinh nhật của đứa em của em á, xong rồi lúc đó là cũng có uống tí. Xong rồi dạ đi tăng 2, đi karaoke, xong rồi lúc đó cũng có cãi lộn với thằng em, rồi cũng tức ra ngoài ngồi khóc. Ai khóc? Em khóc. Chồng ổng ra, ổng kêu đi vô, ổng năn nỉ thôi vô ngồi chơi, xong nói hôn cái đi vô. Xong rồi lúc đó là cái nụ hôn đầu tiên. Giờ ôm em hay là gì cũng phải có tí men vô người rồi mới dám ôm em. Đi đâu là em chở hết. Hả? Tại vì em ngồi sau á, chạy xe bực lắm. Chạy mà biết bao nhiêu người chạy lướt qua rồi mà ổng còn mút cái dưới sau á, nó xuống đi em chở cho. Quen nhau tới giờ phút này là bao lâu rồi? Dạ mới 2 tháng thôi chị. Cái gì? Ủa nãy giờ kể chuyện quá trời chậm mà mới quen nhau 2 tháng à hả? dạ. Qua 2 tháng là coi như 2 tháng trực tiếp gặp mặt nhau tới nay là 2 tháng. Dạ nhưng mà quen biết nhau là cũng 5 tháng rồi. Trời Thiệt là bất ngờ. Tưởng là cỡ 2 năm rồi đó. Rồi 2 lần còn có chia tay lần nào nữa không? Dạ có chị. Mới đây. Mới đây. Dạ mới gần đây rồi. Mấy ngày rồi? Chắc 1 tuần rồi. Rồi sao chia tay? Có chuyện ổng cái gì cái ổng cũng khóc hết á. Cái gì đàn ông con trai gì mà đụng tới là khóc. Hỏi tới cái im lặng, em ghét chứ, cực kỳ ghét mà nhắn tin xong rồi để đã xem xong rồi mà không trả lời á. Em cực kỳ em ghét luôn, nhắn tin cái đã xem, hỏi nãy giờ xong lát trả lời, nãy giờ là anh khóc. Anh một mình anh khóc. Bữa nó cứ nói thôi anh đi nhậu. Anh đi nhậu một mình. Em thì em lo, em nói là một mình mà đi nhậu rồi xong lát sau về ai chở về, thôi ở nhà đi đừng có đi. Xong rồi cái em nói thôi anh đi. Cái lần cuối cùng nó giờ tùy anh, cuộc sống của anh làm gì anh làm, không liên quan gì tới em nữa hết. Xong cái lát nói là nãy giờ là anh chỉ thử em coi em đối xử cái tình cảm của em dành cho anh như thế nào khi mà nghe anh như vậy. Em nói ủa tình yêu mà có thể đem cho thử được hả? Nếu mà cảm thấy mà yêu mà không tin tưởng thì thôi vậy thôi chia tay đi. Ủa vậy chia tay hả? Em còn năn nỉ với cô ấy đến 3 giờ sáng là em ơi giờ anh có thể thay đổi hết vì em. Giờ anh hết nước mắt rồi. Lòng tin lúc đầu em đặt cho anh là 100. Từ lúc mà cái chuyện của cái chị mà người yêu cũ á, xong là chỉ còn 20% thôi, nhưng mà giờ chỉ còn 0%. Ủa vậy sao giờ còn 0% mà tham gia chương trình Yêu Là Cưới làm chi vậy? Nhưng mà đang dần dần thay đổi, em nói là còn 0%, nhưng mà biết tình cảm ông là thiệt dành cho em, nhưng mà ông làm những gì trước mắt em đi rồi em tin, chứ giờ ông nói em không tin. Về phía gia đình, nếu nhanh quá như vậy gia đình hai bên có phản đối gì không? Gia đình của em cũng có nói với em á, thì giờ em lớn rồi, mua đất ở trong này để xây nhà để cho em lập nghiệp ở trong này luôn. Em thì em chưa muốn lấy chồng đâu, em định 30 tuổi mới lấy. Nhưng mà cha cứ hối miết, tại nhà em có mình em mà, hối lấy chồng miết cho có cháu. Cha nói giờ có người rồi đi hỏi cưới rồi đó. Giờ nói với Khánh hay là nói với em? Nói với Khánh, nói với em luôn. Cái kế hoạch kết hôn là khi nào? Dạ tụi em định cuối năm. Gặp gỡ được ai trong gia đình của bạn nam để tìm hiểu thêm về hoàn cảnh rồi, chỉ có ba mẹ là chưa gặp thôi. Khi gặp người ta mới 2 tháng là em quyết định em ngưng luôn, là em lấy liền luôn, chứ chưa chắc chắn trong lòng mình đã yêu thương thật sự? Tại vì đó là quyết định của em. Là yêu. Dạ, yêu là cưới. Gia đình của em thì cũng gọi là rất gia giáo, không có gia trưởng cái gì cả. Gia đình của em là có 3 anh chị em thì ở trong này hết, em là con út ở trong nhà. Ngoài em ra bạn này có những cái mối quan hệ nào khác không? Đi làm về rồi ở nhà thôi, thì cứ nói chuyện về tới nhà rồi nói chuyện, gọi điện thoại nói chuyện cho em, hoặc là chạy xuống em, cứ một tuần xuống em hết 3-4 lần rồi. Thôi bây giờ bạn người ta quyết định nhanh thì mình cũng phải chúc mừng chứ, chẳng lẽ mình hoang mang, người ta trong cuộc người ta cũng hoang mang, mình hoang mang cái gì? Đúng không? Thì mình, tại vì cái vai trò của mình là cái gì, là mình cũng mong muốn là các bạn là phải bước qua một cái thử thách cuối cùng
là các bạn liệu là các bạn đã chắc chắn cái chuyện là mình sẽ về một nhà với nhau hay chưa? Dạ tôi Tại vì rất là nhiều bạn trẻ Tại mà vì, kiểu là yêu nhau xong cái mới có 1 tuần 2 tuần. thì tính em là yêu thì yêu lắm luôn, là em sẽ quan tâm tất cả về người đó luôn, em sẽ làm gì người đó tất cả. Nhưng mà đã gạt em cái gì hay là nó xào em gì là em sẽ bỏ liền, dù có kết hôn đi chăng nữa. Tính em không luyện. Rồi bây giờ Những bữa người giờ phụ nữ về nguy hiểm lắm, em phải cẩn thận bữa giờ nha. bạn này sửa đổi rồi, bây giờ bạn tin bạn đó là bao nhiêu % rồi? Dạ 20%. Mới tăng lên 20 à? Từ đây đến ngày cưới thì các bạn còn cảm thấy có những khó khăn gì nữa không? Em không thấy gì khó khăn nữa hết. Bây giờ hai bạn muốn nhau thay đổi điều gì? Và nhìn thẳng mặt nhau mình nói với nhau. Những gì nãy giờ em nói là em muốn nói hết cái nỗi lòng của em rồi. Em chỉ hy vọng là anh thay đổi và hoàn thiện mình hơn để có thể tiến xa hơn nữa, có một kết thúc đẹp trong năm nay. Anh cũng hy vọng là như vậy, và sớm có thể là hai đứa mình có thể là về chung một nhà. Từ cái lúc anh quen em đến giờ á, thì anh thấy là em hoàn hảo. Anh cũng hứa với em là anh sẽ thay đổi, sẽ vì em mà thay đổi hết tất cả. Có thể là có duyên, có một cái gì đó, nhưng mà thật sự duyên là một chuyện, mà có nợ với nhau hay không là phải tùy thuộc vào hai bạn nữa. Thì thật sự bản thân thì người trong cuộc mới hiểu rõ được nhau. Chị Tường thì dù sao cũng một cái nhìn khách quan bên ngoài thôi. Thì chị thấy là hai bạn cần phải cho nhau nhiều thời gian để tìm hiểu kỹ về nhau hơn nữa. Để khi mà giống như em nói là dù em có cưới rồi đi nữa mà không trúng ý em, không thì em vẫn bỏ. Nhưng mà chị Tường mong muốn rằng điều đó không bao giờ xảy ra. Mà hai bạn phải suy nghĩ và phải thay đổi bản thân mình trước khi mình tiến đến hôn nhân, để mình cảm thấy là khi đã quyết định kết hôn rồi, nó là một cái giá trị thiêng liêng để sau này còn con cái nữa. Chứ không thể nào, tại vì mỗi lần như vậy nữ mình mới là người thiệt thòi nhiều hơn là nam. Mình một cái lần đò nó khó lắm. Em bây giờ em còn trẻ, em thấy mọi thứ nó màu hồng, chứ thật sự nó khó lắm, nó rất là khó khăn em à. Nó không đơn giản như là mình nghĩ đâu. Cho nên phải suy nghĩ thật kỹ. Bên đây hứa hẹn cái gì với nhau thì phải yêu thương nhau, là phải nắm chặt tay nhau và phải thay đổi. Cố gắng nha. Chúc hai em sẽ làm thực hiện được cái điều mà hai em mong muốn. Đã chọn thì không hối hận, cứ thế mà hạnh phúc với nhau. Anh nghèo nên chẳng nhấn kim cương. Thắm, em có thể đồng ý chứ lấy anh làm chồng được không? Nếu em không đồng ý thì anh quỳ từ đây tới tối luôn. Khóc luôn. Dạ. Tại em đồng ý. Em cũng thấy bất ngờ. Nói chung vui. Bất ngờ về điều gì? Gì bạn có thể làm được những cái này ở trên sóng truyền hình. Nói chung là bạn ngại lắm, rất là ngại. Cái nắm tay mà còn không dám, em ôm eo mà còn không dám, mà nói chi mà nói chung là cũng có tiến triển. Bạn gái em là một người rất là cá tính. Em cũng là một người rất là có cái cá tính rất đặc biệt. Thì hy vọng hai cái sự đặc biệt này sẽ cố gắng bổ sung cho nhau, chỉnh sửa để mà nó phù hợp với nhau ha. Chúc hai bạn hạnh phúc. Dạ. Rồi, cảm ơn hai bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn, một cái phần rất đặc biệt của chương trình Yêu Là Cưới, bởi vì các bạn sẽ có thể ra về với một trong những phần quà sau đây. Đầu tiên chúng tôi có là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Liên Nga Bridal, một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Island, một bộ thiệp cưới trọn gói 5 triệu đồng đến từ The Symbol, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ cụm rạp Cinebox, và 3 bình sữa Thần Thánh của chương trình Yêu Là Cưới chờ đợi các bạn. Rồi, mời hai em quay. Rồi. Và món quà mà các bạn sẽ nhận về cho mình đó là một bình sữa của chương trình. Xin chúc mừng các bạn. Không sao cả, chúng ta hãy bắt đầu từ những cái nhỏ để xây những cái thứ lớn hơn các bạn nha. Rồi. Đó là thử thách dành cho tình yêu đó. Đúng rồi. Dạ. Kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã luôn luôn theo dõi, quan tâm và yêu quý chương trình Yêu Là Cưới. Và bây giờ thì thời lượng phát sóng đã hết. Và tuần sau chúng ta sẽ gặp lại nhé. Vẫn khung giờ quen thuộc 15 giờ thứ Bảy trên kênh HTV7. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Và nếu như cặp đôi nào muốn chia sẻ câu chuyện tình yêu của mình trước khi mà các bạn thành hôn với nhau thì hãy đăng ký tham gia chương trình Yêu Là Cưới tại fanpage Yêu Là Cưới các bạn nhé. Còn bây giờ thì Quang Bảo và chị Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại.
cưới. Tối hôm đó thì em đi thả thính dạo, đi thả Em đi thả thính dạo. dạ thì tình cờ là thả chúng anh này thì ổng cũng Đi rất góp dạo. Mà tiền có một tính rất là hay. Ví dụ ship cho làm hàng, kêu phải đặt chỉ tiêu 100 đôi là quất ra dư 200-300 đôi không mà. Em nói rồi, cái cô này mà cưới về là đã luôn. Hãy đến với Yêu là cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7